Xin chào các bạn. Như vậy là chỉ còn đúng 14 ngày nữa là tới lễ Giáng sinh năm 2022. Trên khắp mọi nẻo miền đất nước, tất cả những cái ngôi thánh đường của Tin Lành, của Công giáo, đâu đâu cũng thấy người ta đang là tấp nập để mà sửa sang nhà thờ, à, treo băng rôn cờ hoa, và đặc biệt là nhà thờ nào cũng đều làm những cái hang đá để đón mừng cái ngày lễ Noel. À, vậy thì cái ý nghĩa của ngày lễ Noel là gì? Và cái ý nghĩa của cái hang đá là gì? Thì ngày hôm nay tôi mời tất cả các bạn cùng theo chân chúng tôi đi thăm một ngôi thánh đường thuộc giáo hạt của Tân Hiệp, thuộc địa bàn tỉnh Kiên Giang, để cho chúng ta có một cái nhìn khái quát về cái hoạt động của người Công giáo trong cái ngày lễ Giáng sinh này. Rồi mời các bạn cùng với chúng tôi đi tham quan ngôi thánh đường. Trước mặt các bạn là ngôi thánh đường giáo xứ An Tôn, thuộc giáo hạt Tân Hiệp, địa phận Long Xuyên. Và ngôi thánh đường này thì nằm ở trên địa bàn của tỉnh Kiên Giang. Ngôi thánh đường mang tên là Thánh đường giáo xứ An Tôn. Như các bạn đã biết thì cái ngày lễ Noel không còn là của những người đạo Thiên Chúa giáo như là đạo Công giáo, đạo Tin Lành, Hồi giáo, Chính thống giáo nữa, mà nó đã là một cái buổi lễ của tất cả mọi người, dù là ở trong hay là ngoài đạo Công giáo đều có tổ chức cái lễ kỷ niệm Noel rất là long trọng. Và đặc biệt là các cái nước phương Tây thì cái ngày lễ Noel là cái ngày chính phủ người ta cho phép được nghỉ trong các cái ngày lễ nghỉ của quốc gia. Điều đó chứng tỏ là cái thánh lễ Noel nó đã là cái thánh lễ của nhân loại rồi các bạn. Như vậy thì chúng ta đi tìm hiểu coi là cái lễ Noel là cái lễ gì. Lễ Noel hay người ta còn gọi là lễ Giáng sinh, tức là kỷ niệm cái ngày ông Giêsu ông sinh ra tại một cái hang đá ở làng Bethlehem. Và hàng năm thì cứ tới cái ngày này, những cái người Công giáo, những cái người đạo Thiên Chúa giáo nói chung, người ta đều tổ chức để đón mừng cái lễ Noel này một cách hết sức long trọng. Và dù muốn hay là không, dù bạn sống ở đất nước nào, bạn sống trong một cái thể chế chính trị nào, thì bạn cũng đều phải lấy cái ngày ông Giêsu sinh ra để làm cái mốc chia đôi dòng lịch sử nhân loại. Đó là trước công nguyên và sau công nguyên. Mà chúng ta học lịch sử thì chúng ta thường nghe thấy cái cụm từ trước công nguyên, tức là người ta viết tắt là BC, tức là Before Christ, tức là trước Giêsu sinh ra, và sau công nguyên tức là After Christ. Thì dù mà bạn tin ông hay không, bạn thuộc cái thể chế chính trị nào, thì bạn cũng phải chấp nhận cái ngày ông Giêsu sinh ra để làm cái mốc chia đôi dòng lịch sử nhân loại như tôi vừa trình bày ở trên. Thì ngược lại, trước khi mà tìm hiểu cái ý nghĩa của thánh lễ Noel này thì cũng xin được nhắc lại là theo các cái tài liệu thì người ta cho rằng ông Giêsu là một cái người Do Thái ở vùng Galilee, và ông sinh vào khoảng đầu thế kỷ thứ nhất và qua đời trong cái khoảng từ năm 30 đến năm 36 sau công nguyên tại xứ Judea. Và ông chỉ sống và hoạt động tại Galilee và Jude. Các sách phúc âm thì cũng chỉ tập trung vào cái quãng đời 3 năm cuối khi mà Giêsu sống ở dưới trần gian, đặc biệt là cái tuần lễ cuối cùng trước khi mà ông bị đóng đinh vào thập giá. Nhưng cũng cung cấp một số cái manh mối liên quan đến năm sinh của Chúa Giêsu, như là phúc âm Matthew ghi là cái sự liên kết cái mùa Giáng sinh của Chúa Giêsu với cái sự cai trị của Herode đại đế, người đã chết vào khoảng năm thứ tư trước công nguyên. Và đoạn Luca thì viết là vua Herode đã trị vì trước khi mà Chúa Giêsu Giáng sinh.
Ngoài ra phúc âm này còn đề cập đến cái cuộc điều tra dân số của chính quyền La Mã diễn ra 12 năm sau đó. Phúc âm Luca cũng viết rằng Chúa Giêsu đã bắt đầu sứ vụ khi ông ta khoảng 30 tuổi, và đó là năm thứ 15 của triều đại Tiberius, khoảng năm 28 hoặc 29 công nguyên. Qua những cái chi tiết này và các cái phương pháp phân tích khác thì hầu hết các cái tác giả đều đồng thuận rằng Chúa Giêsu sinh ra trong cái khoảng từ năm thứ 6 đến năm thứ 4 trước công nguyên. Và phúc âm Matthew và Luca thì đều ghi lại cái việc mà Chúa Giêsu ra đời tại Bethlehem, miền Jude, thời của vua Herode. Thánh Luca thì tường thuật là việc Chúa Giêsu sáng sinh như sau. Thời ấy hoàng đế Augustino ra cái chiếu chỉ là phải kiểm tra dân số trong khắp cả thiên hạ. Đây là cái cuộc điều tra dân số đầu tiên được thực hiện dưới cái thời của ông Quirinio làm tổng trấn xứ Syria. Và lúc đó thì tất cả mọi người đều phải về nguyên quán để mà khai tên tuổi. Bởi thế cho nên là ông Giêsu xin lỗi quý vị, bởi thế là ông Giuse từ thành Nazareth miền Galilee lên thành của vua David, tức là thành Bethlehem miền Jude. Vì ông Giuse này là thuộc gia đình của dòng tộc David, ông lên đó để khai tên cùng với cái người đã thành hôn với ông là bà Maria, lúc ấy đang là mang thai. Và khi hai người đang ở đó thì bà Maria đã tới ngày mãn nguyệt khai hoa, bà sinh con trai đầu lòng và lấy tã bọc con rồi đặt trong một cái máng cỏ dọc đường. Vì lúc đó là giữa đêm khuya và hai ông bà không có tìm được cái chỗ nào trong nhà trọ. Chính vì vậy mà cái hang đá mà cái nơi mà Chúa Giêsu sinh ra đã được tương truyền cho đến ngày nay. Và hàng năm thì người Công giáo đều tổ chức cái ngày lễ Giáng sinh này một cách hết sức long trọng. Trước mắt các bạn thì những cái cờ hoa đã được nhà thờ ở nơi đây họ đang là trang trí để mà họ chuẩn bị cho cái ngày lễ Giáng sinh. Thường thì buổi lễ Giáng sinh được tổ chức vào đêm 24 tháng 12 hàng năm và được tổ chức trên khắp mọi miền đất nước và ở trên thế giới thì cũng vậy. Do đó là ngay từ bây giờ thì họ đang là gấp rút để chuẩn bị cho cái đêm người ta gọi là đêm lễ thánh được tổ chức một cách long trọng nhất. Thì trước mặt các bạn là cái công viên ở bên ngoài cái ngôi thánh đường An Tôn. Ở trước mặt các bạn là gọi là đài Đức Mẹ. Thì đây là cái tượng đài của bà Mary, tức là người mẹ ruột của ông Giêsu mà đã sinh ra ông trong cái hang đá mà bây giờ người ta đang là chuẩn bị làm. Thì người ta cũng kính trọng bà Mary này như là một người mẹ của nhân loại vậy. Thì đây là gọi là mẹ Maria hay là Đức bà Maria, thì những cái người Công giáo họ gọi như vậy. Đây là cái đền của Đức Mẹ Maria mà quý vị đang là thấy. Thì hầu như là nhà thờ nào người ta cũng có những cái bức tượng để mà tôn kính Đức Mẹ này như là một người mẹ của ông Giêsu, cũng như là một người mẹ của những cái người Công giáo. Thì khi mà những cái nhà thờ họ đã làm xong rồi, họ trang trí ngôi hang đá xong rồi, thì có dịp tôi sẽ quay lại và giới thiệu từng những cái nhân vật từ những cái vật trang trí ở trong hang đá để cho quý vị tiện theo dõi. Thì cái hang đá người ta mô phỏng lại có rất là nhiều cái cách để người ta làm các bạn. Có khi là người ta làm bằng những cái vật liệu thô sơ để mà nói lên cái sự nghèo khó lúc mà ông Giêsu ông được sinh ra trong cái giai đoạn đó. Ngày nay thì họ làm được bằng nhiều cái vật liệu khác nhau các bạn. Thì trước mắt ở đây là họ làm bằng những cái bao, những cái bao giống như là những cái bao mà người ta đựng thực phẩm vậy các bạn. Rồi người ta
hơ lửa cho nó xoăn lại và nó giống như là những cái phiến đá thật sự như vậy các bạn. Và ông Giêsu được sinh ra vào cuối tháng 12, thì cái thời tiết lúc này là ở xứ Bethlehem thì sương nó tuyết nó đóng trắng hết, cho nên người ta mô phỏng lại cái hang đá cũng màu trắng như vậy. Thì đây là một cái hoạt động thường niên, năm nào người ta cũng làm những cái hang đá hết sức lộng lẫy, hết sức đẹp đẽ để mà kính tưởng nhớ lại cái sự tích mà ông Giêsu được sinh ra. Cũng xin nhắc lại với các bạn là ông Giêsu là một người của lịch sử, các bạn, không phải là một nhân vật huyền thoại. Và ông Giêsu hay người ta còn gọi là Giêsu Christ, thì trong tiếng Hebrew đó thì Giêsu còn gọi là Yeshua, Đức Chúa là đấng cứu độ. Thì đối với lại những cái người đương thời đó, Giêsu còn gọi là Giêsu thành Nazareth hoặc là Giêsu con ông Giuse. Rồi cái từ mà người ta hay gọi là Kitô đó thì trong tiếng Latin là Christus, là tiếng Hy Lạp là Spitos, Christos, hay là Cơ đốc theo phiên âm Hán Việt, là một cái danh hiệu của ông Giêsu. Ông được sinh ra. Cái từ Giêsu có nghĩa là người được sức giàu, nhằm chỉ ông là đấng của Messiah đã được tuyên báo trong những cái cuốn Cựu Ước. Những gì mà chúng ta biết được về Giêsu là do được ghi chép trong cái cuốn Kinh Thánh Cựu Ước. Xin lỗi quý vị, trong Thánh Kinh Tân Ước, và đặc biệt là trong 4 cuốn phúc âm mà những cái vị thánh như Luca, Matthew, vân vân, người ta đã ghi lại, thì mình dựa theo đó để mà mình tìm hiểu cái nguồn gốc của ông Giêsu cũng như là đạo Thiên Chúa do ông Giêsu sáng lập ra. Và những cái nguồn thông tin chính về cuộc đời và những cái lời dạy của ông Giêsu là 4 cái sách phúc âm quy điển, đặc biệt là trong phúc âm Nhất Lãm, chứ xin lỗi quý vị, phúc âm Nhất Lãm. Mặc dù là nhiều học giả cho rằng là những cái văn bản như là phúc âm Tô-ma hay là phúc âm Hebrew cũng rất là xác đáng. Trước mặt các bạn là ngôi thánh đường của giáo xứ Anton, được xây dựng từ năm 1970 và hoàn thành vào năm 1974. Ngôi thánh đường này do một vị linh mục sáng lập đầu tiên là linh mục Nguyễn Bá Lộc, người đã đưa đồng bào ở ngoài miền Bắc sau cái biến cố 1954 thì rất là nhiều bà con giáo dân của miền Bắc đã được đưa vào miền Cái Sắn này để mà sinh sống ở đây. Thì những cái biến cố lịch sử mà quý vị đã biết đó, thì đồng bào miền Nam mình cũng đã nhường cơm xẻ áo, giang tay bảo bọc đồng bào miền Bắc di cư vào đây nhiều đợt. Trước 1945 cũng có một đợt, rồi biến cố 1954 khi mà Hiệp định Geneva được ký kết thì một đợt nữa, và sau này thì cái biến cố 1975 thì cho tới ngày nay vẫn còn rất là nhiều đồng bào ở ngoài miền Bắc cũng di cư vào miền Nam để sinh sống ở đây. Thì đối với lại những cái người Công giáo nói riêng, người Thiên Chúa giáo nói chung, cũng như là tất cả mọi người ở trên thế giới này, cái ngày lễ Noel là một cái dịp mà kỷ niệm hết sức là long trọng, là một cái ngày nghỉ của rất đông các cái nước châu Âu, châu Mỹ và cả Canada. Người ta cũng được quy định ở trong hiến pháp là cái ngày Noel là người ta được nghỉ các bạn. Người ta nghỉ cho đến hết Tết Tây luôn, một cái thời gian nghỉ Noel và nghỉ Tết dương lịch kéo dài. Cái ngôi hang đá này cũng đang là được hoàn thiện, và một vài ngày nữa đây, khi mà cái hang đá nó hoàn thành thì tôi sẽ có dịp trở lại và tường thuật lại chi tiết
những cái nhân vật ở như trong hang đá ý nghĩa là như thế nào, để cho các bạn có một cái khái niệm khái quát về đạo Công giáo cũng như là đạo Thiên Chúa giáo nói chung. Ngày nay thì lễ Noel là một cái dịp nghỉ ngơi vui chơi của tất cả mọi người trên thế giới, đặc biệt là giới trẻ các bạn. Các bạn mà không có theo đạo Thiên Chúa thì chúng ta cũng hòa một cái niềm vui với những cái người có đạo Thiên Chúa để chúng ta cùng hòa mình vào cái niềm vui của họ. Và ông Giêsu này là một nhân vật lịch sử, một nhân vật có thật các bạn, và đã được lịch sử ghi chép lại. Và như tôi nói hồi nãy thì dù bạn là một cái tôn giáo nào, bạn thuộc cái thể chế chính trị nào, bạn hữu thần hay vô thần, thì bạn cũng đều phải công nhận lấy cái ngày ông Giêsu này sinh ra để làm cái mốc chia đôi dòng lịch sử nhân loại. Điều đó chứng tỏ là ông có một cái tầm ảnh hưởng rất lớn đến nhân loại của chúng ta, đến thế giới này. Chính vì vậy mà ngày nay đạo Công giáo có những cái bước phát triển rất là mạnh mẽ các bạn. Và ngoài những cái thông tin mà chúng ta tìm hiểu qua sách báo thì chúng ta cũng thấy hàng ngày người Công giáo họ có những cái hoạt động hướng ngoại rất là bổ ích để mà họ thực hiện cái giáo lý của ông Giêsu này truyền dạy cho họ, đó là thương yêu đồng loại, sống công bằng bác ái. Thì đó là những cái tôn chỉ của người Công giáo. Hai bên bờ sông này họ làm hàng rào rồi cảnh quan, trồng những cây cảnh rất là đẹp mắt các bạn. Người Công giáo thì họ sinh hoạt với ngôi thánh đường của họ giống như là một cái ngôi nhà chung vậy. Hàng ngày họ tới đây để cầu nguyện, cũng như là họ góp công sức chỉnh trang ngôi thánh đường để làm cái nơi sinh hoạt về mặt tinh thần cho tất cả mọi người theo đạo ở trong cái giáo xứ này. Tôi đã trình bày với các bạn một số các cái nét khái quát về lễ Noel là gì, cũng như là tại sao lại có hang đá. Và trong những cái phần tiếp theo thì khi mà những cái hang đá đã được hoàn thiện thì tôi sẽ tường thuật lại chi tiết hơn về những cái nhân vật, những cái vật trang trí mà các bạn thường thấy ở trong cái hang đá mà khi mà ngày lễ Noel mà bổn đạo người ta làm. Tôi sẽ tường thuật lại để các bạn có một cái nhìn cho nó khách quan và có một cái sự hiểu biết khái quát nhất về đạo Công giáo. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và sẽ gặp lại các bạn trong những cái ngày tiếp theo. Rồi xin kính chào tạm biệt các bạn.